Chào các bạn nhé, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của mình này. Thì vừa rồi ấy, thì mình có chạy con xe này một vòng quanh làng quanh xóm ấy. Thì do chiếc xe này chưa lắp bô này. Đấy, cho bị tiếng bô nổ to quá, bị cô hàng xóm đuổi. Cho nên giờ mình phải kiếm cái bộ quả bô này. Đấy, để mình lắp bô để cho chiếc xe nhé. Đây là đây là cái cổ bô này, ở đây là quả bô nhé. Đấy, đây là cái cổ bô này. Đầu tiên mình sẽ lắp cái cổ bô vào trước. Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up. Đấy nhá, như vậy là mình vừa lắp xong cái bô cho chiếc xe này.